Bạn đang phải chịu đựng những cơn ho dài dẳng kéo dài trong nhiều ngày. Bạn đã dùng nhiều loại thuốc khác nhau mà ho vẫn không thuyên giảm. Sao không dùng thử Cough Gone của nhà thuốc Diễm Châu, được sản xuất tại Mỹ? Với 100% thành phần thiên nhiên, được bào chế dưới dạng siro cùng với mùi hương dễ chịu, sử dụng an toàn, tác dụng nhanh, đạt hiệu quả tốt nhất. Cough Gone chấm dứt cơn ho hiệu quả. Giảm giá đến 20% cho 30 khách hàng đầu tiên. Còn chần chờ gì nữa? Hãy liên hệ với nhà thuốc Diễm Châu ngay hôm nay. Diễm Châu, giá rẻ và luôn có quà tặng.